Tàu hỏa biểu tượng của hành trình không vội vã nhưng đầy hoài niệm. Khi bánh sắt lăn đều trên đường ray, từng nhịp rung chuyển nhẹ nhàng như đánh thức ký ức xưa cũ trong lòng mỗi người. Trên những toa tàu cũ kỹ, người ta không chỉ đi từ nơi này sang nơi khác mà còn lặng lẽ trải qua những khung cảnh đổi, thay là đồng lúa mênh mông, là rặng núi ẩn hiện trong sương, là phố xá xa dần trong gương cửa sổ. Tàu hỏa không gấp gáp như máy bay, không ồn ào như xe khách, nó chọn cho mình sự điềm tĩnh, chậm rãi nhưng chắc chắn như một người già từng trải kể chuyện đời cho lớp trẻ. Có những cuộc chia tay đã xảy ra nơi sân ga, có những nụ cười hành ngộ bất ngờ ngay giữa hành lang toa tàu. Mỗi chuyến đi là một câu chuyện mới, và tàu hỏa thầm lặng nhưng trung thành chính là nhân chứng cho biết bao mảnh ghép ký ức của con người